Iran xác nhận thủ lĩnh Hamas bị giết ở Tehran, trưởng bộ chính trị Hamas Ismail Haniyeh và một trong những vệ sĩ của ông đã bị giết tại thủ đô Tehran của Iran. Quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, IRGC, cho biết hôm thứ Tư, Haniyeh và vệ sĩ của ông đã thiệt mạng vào sáng thứ Tư khi nơi ở của họ bị tấn công ở Tehran, theo một tuyên bố được công bố trên kênh tin tức chính thức của IRGC Sipa News. Tuyên bố cho biết vụ tấn công đang được điều tra và kết quả sẽ được công bố sau. Phong trào Hồi giáo Hamas đã xác nhận cái chết của thủ lĩnh của mình, nói rằng Haniyeh đã bị ám sát bởi một cuộc tấn công của Israel ở Iran. Trong một tuyên bố báo chí, Hamas cho biết họ thương tiếc người dân Palestine, quốc gia Ả Rập và Hồi giáo, và những người tự do trên thế giới, sau khi thủ lĩnh của họ là Ismail Haniyeh bị giết trong một cuộc đột kích của Israel vào nơi ở của ông ở Tehran. Haniyeh đã có mặt tại Tehran để tham dự lễ tuyên thệ nhậm chức của Tổng thống Iran Masoud Pezeshkian vào thứ Ba. Ông cũng được mong đợi sẽ thảo luận với Tổng thống Iran về các diễn biến chính trị và thực địa liên quan đến cuộc xung đột Palestine-Israel ở dải Gaza. Một nguồn tin thân cận với Hamas nói với Xinhua, quân đội Israel vẫn chưa có bình luận nào về vấn đề này. Kể từ ngày 7 tháng 10 năm ngoái, Israel đã tiến hành một cuộc tấn công quy mô lớn vào Hamas. Theo các cơ quan y tế Gaza, cuộc tấn công của Israel đã khiến hơn 38.000 người Palestine thiệt mạng tại vùng đất này, trong khi Liên Hợp Quốc ước tính rằng gần 2 triệu người ở đó đã phải di dời. Iran nói thủ lĩnh Hamas bị hạ sát bởi tên lửa không đối đất. Hãng thông tấn Iran nói rằng thủ lĩnh Hamas Haniyeh thiệt mạng trong đòn không kích bằng tên lửa dẫn đường, nhưng chưa cung cấp thêm chi tiết. Ismail Haniyeh đến Iran để dự lễ nhậm chức của Tổng thống Masoud Pezeshkian và lưu trú tại dinh thự đặc biệt cho các cựu binh ở phía bắc Tehran, trước khi thiệt mạng bởi một tên lửa không đối đất phóng từ máy bay. Hãng thông tấn Fars News thuộc vệ binh cách mạng Hồi giáo, IRGC, cho biết hôm nay, các hãng truyền thông Iran cũng đưa ra thông tin tương tự, nhưng không đề cập loại tên lửa và lực lượng khai hỏa. Trong khi đó, hãng tin Al-Mayadeen có quan hệ thân cận với tổ chức Hezbollah ở Lebanon dẫn nguồn tin an ninh Iran cho hay tên lửa được phóng từ bên ngoài biên giới Iran. Channel 12 của Israel trước đó dẫn nguồn tin Iran cho biết vụ ám sát được thực hiện bằng một tên lửa có độ chính xác cao. Quả đạn nhắm thẳng vào phòng ngủ của ông Haniyeh vào khoảng 2 giờ sáng ngày 31 tháng 7, 7 giờ 30 phút giờ Hà Nội, và phát nổ, đoạt mạng ông Haniyeh cùng cận vệ canh gác trước cửa. Chưa rõ làm sao quả đạn vượt qua được các hệ thống phòng không Iran để tấn công khu nhà. Iran được cho là sở hữu mạng lưới phòng thủ đa tầng phức tạp hàng đầu ở Trung Đông. Báo Al Arabi Al Jadid của Qatar dẫn nguồn tin Hamas tiết lộ khu nhà khách ở phía bắc Tehran thuộc quản lý của IRGC. Phái đoàn của tổ chức Jihad Hồi giáo Palestine, trong đó có Tổng thư ký Jihad Al-Nakhala, lưu trú trong cùng tòa nhà với ông Haniyeh nhưng ở tầng khác. Không nhiều quốc gia ở Trung Đông sở hữu các loại máy bay và tên lửa đủ hiện đại để có thể khai hỏa từ bên ngoài biên giới Iran và đánh trúng mục tiêu qua cửa sổ một căn nhà. Giới quan sát cho rằng lực lượng duy nhất có thể làm được việc này là quân đội Israel, vốn sở hữu tiêm kích tàng hình F-35 cùng các tên lửa dẫn đường có độ chính xác cực cao. Hamas cũng cáo buộc những kẻ theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái, thuật ngữ thường được tổ chức này sử dụng để chỉ Israel, đứng sau vụ tấn công. Tel Aviv chưa bình luận về thông tin này. Quân đội Israel cho biết đang đánh giá tình hình, nhưng chưa đưa ra cảnh báo an ninh mới nào cho công dân. Vài tiếng trước vụ ám sát Haniyeh, quân đội Israel thông báo đã tiến hành cuộc không kích bằng chiến đấu cơ nhắm vào Fusuker, chỉ huy quân sự Hezbollah cấp cao nhất, tại thủ đô Beirut của Lebanon. Hamas và Hezbollah là một phần trong trục kháng chiến do Iran hậu thuẫn nhằm chống lại ảnh hưởng của Israel và Mỹ ở Trung Đông. Iran coi việc ủng hộ người Palestine là trọng tâm chính sách đối ngoại kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979. Nước này ca ngợi cuộc đột kích của Hamas vào miền nam Israel tháng 10 năm 2023, nhưng phủ nhận mọi sự liên quan.